Để mà làm cho pudding không bị vón cục thì chúng ta cần nhớ được là 3 điều. Điều thứ nhất là mình sẽ trộn đều đường và pudding lại với nhau. Điều thứ hai là nước sôi là chúng ta tắt lửa đi và dùng cái que khuấy này khuấy cho nó tản nhiệt bớt đi, rồi mình mới bắt đầu cho hỗn hợp pudding và đường vào. Đó là điều thứ hai. Điều thứ ba là khi cho pudding và đường vào thì vừa cho chúng ta vừa khuấy nha, để cho nó không bị dính vào nhau. Chúng ta có rất nhiều món pudding, ví dụ như là có pudding trứng thì mình sẽ dùng cái gói pudding như thế này, có hình cái trứng để làm. Ngoài cái hãng Gia Thịnh Phát thì chúng ta có thể dùng hãng Morlin ha. Hai hãng này thì là nói chung là đều là làm pudding được hết. Loại này thì ngon hơn, nhưng mà vì nó hay bị cháy hàng cho nên chúng ta sẽ dùng thay thế Gia Thịnh Phát nếu trường hợp Morlin bị cháy hàng. Thì pudding này chúng ta sẽ có trứng nè, dưa lưới nè, dưa lưới thì sẽ có hình dưa lưới nha, khoai môn nè thì sẽ có hình khoai môn nè, hình cái bánh màu tím và có củ khoai môn kế bên nè. Rồi tiếp theo đây là chúng ta sẽ có pudding này là cheese phô mai nha. Rồi tiếp theo nữa là chúng ta sẽ có pudding dâu nha. Pudding dâu của mình là đó, như vậy là pudding có tất cả là 5 loại pudding nè, là trứng, dâu nè, dưa lưới nè, rồi tiếp theo là phô mai nè, môn nè, đó, và trứng nha. Như hôm nay thì pudding trứng của Morlin là đã bị cháy hàng cho nên mình phải dùng món này để thay thế. Và bây giờ này, các loại pudding thì chúng ta đều dùng nguyên liệu như nhau, đó là chúng ta sẽ dùng là nguyên liệu là pudding, bột pudding cộng với đường và nước thôi để chúng ta phải nấu là pudding. Ví dụ như là chúng ta nấu pudding trứng thì mình sẽ cần có là pudding trứng nè, đường cát trắng nè và nước lọc, vậy thôi. Nếu mình muốn nấu pudding dưa lưới thì mình sẽ cần pudding dưa lưới nè, đường cát trắng và nước, tương tự như vậy cho các mùi pudding còn lại ha. Rồi, bây giờ Nhi sẽ bắt đầu thực hiện các bước thực hiện món pudding. Thì khi mà học pudding á, đầu tiên là chúng ta cần nguyên liệu chuẩn bị trước này. Ở đây là chúng ta sẽ có 100g pudding trứng nha. Đây, chúng ta có thêm 100g đường cát trắng và mình sẽ có thêm 1 lít nước sôi, được không ạ? Như vậy là chúng ta chỉ cần có 3 thứ thôi, là pudding 100g, đường cát trắng 100g và nước sôi 100g. Và chúng ta đã có được phần nguyên liệu. Bây giờ mình sẽ tới cái bước là thao tác để làm món pudding trứng ha. Thao tác thì đầu tiên là bước 1 là chúng ta sẽ nấu nước sôi lên. Đây, chúng ta sẽ cho 1 lít nước vào nồi để nấu sôi lên. Khi mà học cái món pudding trứng này á thì mình sẽ học làm sao để cho cái món pudding trứng của mình là thứ nhất là không bị vón cục nè. Điều thứ nhất. Điều thứ hai mà chúng ta cần á là nó sẽ lâu bị chảy nước. Đó là hai cái kỹ thuật mà chúng ta cần học cho món pudding. Vậy thì kỹ thuật đầu tiên là để một pudding trứng của mình không bị vón cục nha. Thì trước khi nấu chúng ta cần trộn cái hỗn hợp pudding và đường lại với nhau. Đây, bước 1 là chúng ta sẽ trộn đều pudding và đường vào với nhau ha. Tiếp theo là mình sẽ chờ nước sôi. Rồi nước đã sôi này, thì khi mà nước sôi các bạn lưu ý là mình sẽ mở nắp ra và chúng ta sẽ tắt lửa luôn và dùng những cái vật dụng que khuấy như thế này hoặc là đũa ha, mình khuấy cho cái nước nó bớt sôi đi, cho nó tản nhiệt đi. Bởi vì nếu như á mà cái nước trong nồi nó sôi quá đó mà mình đổ cái phần pudding và đường vào, nó nóng đột ngột á thì nó cũng sẽ làm cho cái phần pudding bị vón cục nha. Rồi mình sẽ khuấy cho nó tản nhiệt bớt đi, sau đó chúng ta sẽ cho vào nồi ha. Vừa lưu ý là vừa cho vào và vừa đánh nha. Đó, vừa cho vào chúng ta vừa đánh đều tay. Sau khi cho hết được cái phần pudding vào rồi á, đây, sau khi cho hết phần pudding vào nha thì chúng ta sẽ đánh thật là mạnh tay cho nó tan ra hết. Rồi
sau đó mình sẽ bật lửa lên, bật lửa lớn lên nha, nấu cho pudding nó sôi lại một lần nữa. Và sau khi pudding sôi lớn lên á, thì chúng ta sẽ giảm lửa nhỏ ha, và nấu trong vòng 5 phút cho pudding chín. Và mọi người lưu ý là nấu trong vòng 5 phút với lửa nhỏ, nhưng mà với điều kiện là nước trong nồi vẫn phải làm cho cái pudding này nó sôi, thì như vậy pudding nó mới chín. Và khi pudding chín á, thì mới đảm bảo được cái việc là pudding nó lâu bị chảy nước. Còn nếu mình nấu pudding chưa chín á, thì nó rất là nhanh bị chảy nước, cho nên lớp chúng ta chú ý điều này nha. Nếu như anh chị đang xem video và thấy video này là hữu ích thì hãy nhấn like và comment câu hỏi bên dưới để được giải đáp. Đừng quên đăng ký kênh YouTube và nhấn chuông thông báo để được học mỗi tuần một công thức tự nhiên nha. Rồi, tiếp theo nữa là vậy thì chúng ta rút ra được kỹ thuật gì này. Để mà làm cho pudding không bị vón cục á, thì chúng ta cần nhớ được là 3 điều. Điều thứ nhất là mình sẽ trộn đều đường và pudding lại với nhau. Điều thứ hai là nước sôi là chúng ta tắt lửa đi và dùng cái que khuấy này khuấy cho nó tản nhiệt bớt đi, rồi mình mới bắt đầu cho hỗn hợp pudding và đường vào. Đó là điều thứ hai. Điều thứ ba là khi cho pudding và đường vào thì vừa cho chúng ta vừa khuấy nha, để cho nó không bị dính vào nhau, không bị vón cục. Rồi nước sôi thì chúng ta giảm lửa này, ngay lập tức pudding sôi lớn lên là chúng ta giảm lửa nhỏ nhất ha. Đó, và với cái bắt đầu khi mà mình giảm lửa xong á, thì chúng ta sẽ hẹn giờ 5 phút nha. Chúng ta phải nấu trong vòng 5 phút để cho pudding của mình á, đó, để pudding của mình nó sẽ không gọi là bị chảy nước, nó lâu bị chảy nước hơn. Còn nếu mà các bạn nấu pudding chưa chín á, thì pudding của mình rất là dễ bị chảy nước. Và trong suốt quá trình mình nấu pudding thì khoảng tầm 60 giây là mình khuấy một lần nha, để cho pudding của mình không bị dính nồi và bị cháy. Đó là các điều lưu ý khi nấu. Ok, vậy là chúng ta chỉ việc chờ cho pudding nó chín ha, trong vòng 5 phút nữa là xong. Vậy là các bạn đã học được kỹ thuật nấu làm sao để pudding của mình không bị vón cục, và kỹ thuật thứ hai là nấu làm sao để cho pudding của mình không bị chảy nước rồi nha. Trong lúc chờ đợi pudding chín thì Nhi sẽ hướng dẫn các cái khuôn mà mình có thể dùng để làm pudding nha. Loại khuôn đầu tiên chúng ta có thể dùng chính là khuôn này. Đây, tức là mình sẽ có những cái khuôn giống như khuôn làm đá. Rồi sau khi pudding chín thì chúng ta sẽ đổ vào khuôn và chờ cho pudding, sau khi đổ vào khuôn thì chúng ta sẽ chờ cho pudding của mình nguội hẳn đi, rồi mình sẽ cho nó vào ngăn mát ha. Đó. Khuôn thứ hai là khuôn chúng ta có thể dùng là các loại khuôn mà nó có cái mặt phẳng, bằng phẳng, và mình sẽ đổ pudding cao khoảng tầm 2 cm ha. Rồi, khuôn thứ hai. Khuôn thứ ba là những cái khuôn làm bánh flan nha. Đây, những cái khuôn làm bánh flan mình cũng có thể dùng để làm pudding ha. Để chúng ta có 3 loại khuôn có thể làm pudding. Rồi, xong. Đó là những cái khuôn. Và tiếp theo là Nhi sẽ nói về cách bảo quản pudding nha, trong lúc chờ đợi pudding sôi. Bảo quản pudding á, thì khi mà chúng ta cho pudding ra khuôn và mình để nó nguội hẳn, thường mọi người để khoảng tầm 30 phút đến 40 phút thì nó sẽ nguội hẳn, và mình sẽ cho vào ngăn mát. Cho vào ngăn mát nha, mình cho vào ngăn mát, mình bảo quản trên 8 tiếng, sau đó mình mới dùng. Vậy thì đối với các chủ quán á, thường là chúng ta sẽ làm tối nay để bán cho ngày mai. Pudding nếu nha anh chị để trong ngăn mát thì 3 đến 4 ngày nó không hư, nhưng mà ăn ngon nhất là trong vòng 1 đến 2 ngày đầu. Thành ra là lời khuyên dành cho các chủ quán là chúng ta hãy làm pudding hôm nay để bán cho ngày mai, đừng làm dư nhiều quá. Dư một chút thì để sang ngày hôm sau thôi. Còn nếu mà mình để dư tới 4-5 ngày á, nó vẫn chưa hư nhưng mà chất lượng pudding nó không còn ngon. Đó là về cách bảo quản pudding nha. Đây, lưu ý chúng ta là sao nè, nấu là trong vòng 5 phút nha, nhưng mà nước trong nồi vẫn phải sôi. Đó, mọi người quan sát này, cái phần nước trong nồi đã đảm bảo là nó vẫn phải sôi. Tại vì nếu mình nấu trong vòng 5 phút nhưng mà nước trong nồi không sôi á, thì pudding nó chưa chín. Mà nếu pudding chưa chín thì nó sẽ rất là nhanh bị chảy nước nha, trong quá trình mình bảo quản. Đó, lâu lâu khoảng 1 phút là chúng ta sẽ khuấy cho nó một lần để đảm bảo là không bị cháy và dính nồi ha. Rồi, như vậy là pudding của chúng ta này đã được 5 phút nha. Và chúng ta đã nấu chín pudding rồi, bây giờ mình sẽ đổ ra khuôn ha. Mình sẽ tắt lửa ha, sau đó chúng ta sẽ là vớt bọt.
Rồi bây giờ Nhi sẽ vớt bọt nha. Chúng ta sẽ vớt bọt. Mục tiêu của việc vớt cái bọt pudding này nè là để cho cái bề mặt bánh của mình nó không bị rỗ nha. Rất là thơm. Pudding trứng của chúng ta thì rất là thơm mọi người ạ. Thơm mùi trứng lắm, ăn rất là ngon. Pudding trứng là một trong những loại topping mà tất cả các quán trà sữa đều có nha, và nó là một trong những sự kết hợp hoàn hảo cùng với trà sữa nha. Đây bây giờ Nhi sẽ đổ khuôn ra nha. Nhi sẽ thường á, 1 lít này nè thì chúng ta sẽ đổ luôn vào một cái khuôn này là sẽ có cái độ dày vừa phải của pudding ha. Nhưng mà hôm nay thì Nhi sẽ làm luôn một lần 3 khuôn cho cả lớp mình hiểu cái cách đổ khuôn của 3 cái khác nhau. Đầu tiên là Nhi sẽ làm với cái khuôn bánh flan trước nha. Với khuôn bánh flan thì mình sẽ đổ gần đầy nha. Ok, xong. Tiếp theo là chúng ta sẽ đổ khuôn cho các cái loại khuôn bằng đá có nhiều hình thù khác nhau. Thì rất là đơn giản, chúng ta đổ vào đầy khuôn thôi. Rồi, tiếp theo là mình sẽ đổ cái phần này vào cái khuôn lớn. Sau khi đổ vào khuôn xong đó, là bởi vì cái quá trình mình đổ thì nó tạo bọt thêm, nên là chúng ta phải vớt sạch cái phần bọt nha, trên cái bề mặt của cái phần pudding đi. Tại vì nếu như mà mình không có vớt bọt chút xíu, nó bề mặt bánh của mình nó sẽ bị rỗ, thì như vậy là không có còn ngon và đẹp nữa nha. Rồi vớt kỹ hết tất cả những cái bọt này nè để đảm bảo là cái pudding của mình nó ngon. Đấy, như vậy là chúng ta đã hoàn tất cái món gọi là pudding trứng nha. Và đối với các cái phần pudding khác như là pudding khoai môn, pudding dưa lưới, pudding phô mai, pudding sô cô la, pudding dưa lưới thì chúng ta đều là dùng cách nấu giống nhau. Mình cũng sẽ dùng theo công thức là 100g bột pudding cộng với 100g đường cùng 1 lít nước ha, và cách nấu như nhau. Vậy là nếu như các anh chị đã biết cách nấu pudding trứng thì chúng ta có thể dùng đúng cách này và nấu cho các loại pudding còn lại. Chúc anh chị sẽ thực hiện thành công món pudding trứng nha. Rồi, chào mọi người và hẹn gặp lại trong những công thức tiếp theo nè. Hello, xin chào tất cả mọi người. Nếu như anh chị đang xem video và thấy video này là hữu ích thì hãy nhấn like và comment câu hỏi bên dưới để được giải đáp. Đừng quên đăng ký kênh YouTube và nhấn chuông thông báo để được học mỗi tuần một công thức tự nhiên nha. Chúc mấy anh chị mình sẽ học được nhiều điều hữu ích, ứng dụng vào công việc hiệu quả. Cảm ơn mọi người.